có một cái người Phật tử đó đi vô rút tiền trong cái thùng ATM á đó, rồi không biết làm sao rút tiền xong rồi cái thùng nó nuốt cái thẻ luôn. Rút được 6 triệu bạc đem đi là cúng dường cho chùa, rồi cái thùng đó là bị nuốt cái thẻ. Sau khi trở về nhà thì cúng dường xong mở cái bóp ra là cái thẻ nó nằm trong bóp. Xin chào cô chú, anh chị và các bạn. Chào cô chú, anh chị và các bạn đến với kênh Tại Sao và Vì Sao. Chúc cô chú, anh chị và các bạn một ngày nhiều niềm vui, hạnh phúc và an lạc. Hôm nay con có xem một cái clip của một cái chú này nói về sư Minh Tuệ. Con thấy hay quá, chắc nó hay hơn các clip mà lúc trước con làm luôn á. Con thấy nó hay quá nên con chia sẻ đến cô chú, anh chị và các bạn cùng xem với con nhé. Một câu hỏi cực sốc, mà phải nói là một câu hỏi đầy ác cảm. Một câu hỏi mà có thể nói là mất hết phước đức, làm tổn phước của mình luôn, chứ không phải là một câu hỏi vừa đâu. Vì họ nhận định rằng, họ nói rằng là sự xuất hiện của sư Minh Tuệ làm cho quá nhiều người bị u mê, không thèm đến chùa. Sự xuất hiện của sư Minh Tuệ để phá hoại tăng ni Phật giáo đó. Như vậy thì người ta cho rằng cái lỗi này là do sư Minh Tuệ. Xin thưa quý vị, nói một câu là có quá nhiều người u mê, thì bây giờ phải nói lại là bây giờ còn rất là nhiều người u mê chưa có nhận được cái chuyện đúng sai, chánh tà chơn vọng, cho nên còn chạy theo những cái người cuồng tín, tức là tin theo cái chữ sai lầm đó quý vị. Cho nên mới nói là những người yêu mến sư Minh Tuệ là u mê mà không thèm đến chùa, mà cái lỗi này là do sư. Trước tiên thì chúng ta hiểu đúng là từ buổi đầu tới giờ sư không bao giờ bài bác vấn đề chùa chiền tăng ni, mà sư lúc nào cũng hạ mình. Và sư khuyên mọi người không nên ganh ghét thù hiềm hay là bôi bác chê bai hết, mà phận mình cứ giữ tâm mình cho ngay. Đáng lý mình phải hỏi lại tại sao các chùa chiền bây giờ không có người đến cúng dường hay là đến thăm viếng, thì mình phải hỏi là các vị sư thầy đó có tu tập đúng chánh pháp và có giới lực hay không, hay là làm cho cộng đồng mạng quý vị Phật tử hoang mang hết hoang mang này thì đến hoang mang nọ, đến rất là những câu nói là gây nhiều tức là sự tức là bức xúc hiểu lầm, phải không quý vị? Cho nên bây giờ người ta mới thấy rằng có nhiều câu bình luận là đi chùa người ta chỉ ưa chuộng những người có chức phận, có tiền bạc hay là ăn mặc đẹp hay đi xe hơi, còn những người coi như là công nhân hay là mặc đồ thường thì không được các sư tức là tiếp rước. Cho nên người ta mới thấy cái sự xuất hiện của sư Minh Tuệ là nó bình đẳng, nó giản dị, nó thân thương, nó gần gũi, mà chính sư cũng không có phân biệt giai cấp hay là sắc thái, người có tiền hay là không có tiền, phải không cô bác chị em? Từ buổi đầu giờ mình theo dõi đó. Như vậy thì người ta mới thấy rằng là cứ đến chùa là kêu cúng dường, cứ tới chùa là kêu giải, đó là dông cúng sao cúng hạn hay là ma quỷ vân vân. Còn đến với sư Minh Tuệ đó, dù có ai cho tiền hay là cho thức ăn mà quá buổi thì sư còn không nhận kìa, huống chi mà nói tới tiền. Cho nên người ta thấy là nó an lạc hơn, và thấy như vậy mới đây là cái bậc chân tu. Như vậy thì tại vì cái chuyện là các sư thầy bây giờ làm quá nhiều điều nó không đúng theo cái chánh pháp, chứ không phải là người ta không có thèm đến chùa. Xin thưa quý vị, cái chùa là cái nơi để mà chúng ta trở về viếng Phật, đến nghe pháp và cũng như là tạo cái môi trường tu tập, thì cái chuyện này mình không bài bác nha quý vị.
Nhưng mà có một số sư thầy vì tranh chùa cao Phật lớn, sơn son phết vàng, rồi lại bài vẽ những cái sự rất là mê tín dị đoan, hay là kêu gọi Phật tử cúng dường. Đến đỡ gần đây đó, có một vị sư thầy lại ca tụng là có một cái app đi chùa trên điện thoại. Quý vị thấy nó lạ chưa? Nói thiệt chứ quý vị, mình vừa nghe qua là thấy nó vô lý, là giả dối, là mê tín dị đoan, là quyển hoặc. Như vậy mà một cái vị sư thầy này lại tán tụng cho rằng ai mà có cái app này, có cái tài khoản nạp tiền vô 20.000 thì được bảo hộ, tức là một ngày ai nộp vô 100.000 á thì cũng như là được đó là 10 ngày, một tháng. Mà ai nộp nhiều thì được đó là cái sự bảo hộ phú đức đó là nhiều hơn. Ủa tại sao bài vẽ cái chuyện giống như là gạt tay lấy tiền của quý vị? Nó công khai trước mắt. Xin thưa ở đây đó, nếu nói đúng theo cái nghĩa một vị sư, một vị thầy, mình không nên đem cái này chủ trương ca tụng, vì đây là quyển hoặc, nó không có ý nghĩa. Không có ai bảo vệ tào lao bắt xế trong cái chuyện mà nạp tiền trong điện thoại mà lại được 20.000 là có phước bảo vệ một ngày, gọi là 100.000 là một tháng, rồi ai nộp nhiều là được sự bảo vệ nhiều. Ai bảo vệ cho mình quý vị? Như vậy thì mình nộp trong cái app đó, rồi ai giữ cái tiền đó đi về đâu? Mà mình nói cái chuyện là dùng điện thoại mà đi điện thoại đi chùa trong điện thoại. Trong điện thoại này có cái chùa đó, nhưng mà lại tán thán đó, cho nên làm cho người ta hết hoang mang này đến cái sự là nhận định hiểu lầm khác. Rồi bây giờ người ta chán ngán là sao người ta không đi chùa? Bây giờ xin nói luôn đi, đại khái điển hình một số. Thí dụ như bây giờ đó, cái ngôi chùa ngoài miền Bắc thì lại là đem cái cọng cỏ mà cho rằng là xá lợi của Phật, rồi tất cả các Phật tử phải trở về là cung nghinh đón tiếp, gọi là cúng dường đảnh lễ. Sau đó người ta tá quả lên, vậy thì mình bị rất là nhận định sai lầm, kém hiểu biết, tức là kém đi cái sự chánh kiến, cho nên một cọng cỏ mà cho rằng là xá lợi của Phật. Rồi bây giờ lại nói cái chuyện là quan gia trái chủ, một vị sư thầy mà lại nhận định rồi thuyết pháp là cái chuyện tâm linh. Rồi bây giờ một sư thầy khác lại nói là có một cái người Phật tử đó đi vô rút tiền trong cái thùng ATM á đó, rồi không biết làm sao rút tiền xong rồi cái thùng nó nuốt cái thẻ luôn. Rút được 6 triệu bạc đem đi là cúng dường cho chùa, rồi cái thùng đó là bị nuốt cái thẻ. Sau khi trở về nhà thì cúng dường xong mở cái bóp ra là cái thẻ nó nằm trong bóp. Vậy thì đó là cái sự tâm linh. Ý nói là do cái phước cúng dường cho chùa mà cái thẻ kia chư thiên đó là lấy lại giùm. Cái này nói thiệt với cô bác mình, nói thật mất lòng nha, câu nói này gọi là gạt người mà gạt mình đó quý vị. Gạt người mà gạt mình. Cái này quyển hoặc. Ở đây không cần nói tu hiền, bây giờ nói cái người bình thường thôi. Mấy đứa em học sinh bây giờ nó còn biết kìa, đừng nói chi mà người tu. Tại sao cái thùng nó nuốt cái thẻ? Nó muốn nuốt. Thứ nhất là vì mình bấm sai mật khẩu trên 3 lần. Nhớ nghe quý vị. Hoặc giả là cái thẻ mình nó có vấn đề, mà đã nuốt thẻ thì không thể nào rút tiền được. Mà rút tiền được thì không có nuốt thẻ. Mà nếu có nuốt thẻ thì phải vô ngân hàng đem thẻ căn cước, hay là mình trình báo với nhân viên người ta mới lấy lại cho mình được. Chứ không có cái nghĩa là khi mình rút được số tiền này, mình cúng cho chùa xong về nhà tự nhiên dư thiên lấy cái thẻ mình để vô cho bóp. Như vậy mà mọi người tin theo, cái đó mới gọi là hại não. Thấy chưa? Cô chú anh chị và các bạn xem xong clip của cái chú này á, mọi người có thấy hay không? Thì thích thú không? Chứ riêng con đó, con thích nghe. Chú này phân tích cực kỳ chi tiết và hay. Chú này nói trong clip, chú này nói phân tích rõ ràng cái lý do tại sao sư Minh Tuệ xuất hiện và được yêu mến, và những người dân hay là những Phật tử quay lưng với chùa, và đồng thời trả lời cho một số người nói khi thầy Thích Minh Tuệ xuất hiện
thì làm người dân u mê. Những người dân u mê yêu mến sư Minh Tuệ nên người ta không có đến chùa nữa. Trong clip này á, chú này đã nói hết và rõ ràng luôn những cái lý do tại sao sư Minh Tuệ được người dân yêu mến, và cũng nêu cái lý do tại sao các chùa không được người dân đến đông đúc như ngày xưa nữa. Trong cái clip, chú này có nói đề cập đến một cái app đi chùa online và cúng chùa online. Hình như là nạp vô cái app đó 20.000 hay là 50.000 sẽ được bình yên trong một ngày, và 100.000 là được bình yên trong một tháng. Hình như cái clip đó là của thầy Thích Nhật Từ nói. Và lúc trước á, mình cũng có làm một cái clip về thầy Thích Nhật Từ, về cái app cúng dường này nè, và bị bên phía của thầy Thích Nhật Từ á, đánh một gậy bóng quyền. Và mình cũng không kháng lại cái clip đó, và mình chấp nhận YouTube xóa cái clip đó của mình. Và mình phải bỏ thời gian mấy phút để mình học lại cái video quy phạm bóng quyền và trả lời 4 câu hỏi mình đã giải quyết xong, và chờ 90 ngày để gỡ cái gậy đó. Vì mình biết những cái người mà làm truyền thông cho thầy Thích Nhật Từ á, khi thấy ai mà làm cái clip phản bác về thầy Thích Nhật Từ á, là người ta sẽ đánh một gậy. Và có khi mình nói như thế nào người ta vẫn không gỡ cái gậy đó ra cho mình đâu. Nên đó là lý do mình tự giải quyết, chứ mình cũng không nhắn tin nhắn đi nhắn lại với những cái người ở bên thầy Thích Nhật Từ. Mà thật sự mọi người thấy nó vô lý không? Làm gì có cái chuyện mà đi chùa online rồi cúng dường online để được phước. Nghe nó thật là vô lý. Có những điều á, người ta đã nói xạo với người dân hay là những người Phật tử, nó quen miệng rồi, nên khi người ta mở miệng người ta nói, người ta không có bị ngại. Chứ còn mình á, nếu mà mình là người dân bình thường, khi mình nói xạo một cái điều gì đó, mình rất là bị ngượng miệng. Mình nói những cái gì đó mình dụ dỗ người khác, nó rất là ngượng miệng, chứ không phải là mở miệng là nói được. Tại vì người ta nói quen rồi, đó là một thói quen, nên khi người ta nói ra người ta nghĩ là đúng, nên người ta cứ nói, và người ta cứ nói theo cái hướng là cái điều đó là đúng. Rất là tai hại. Còn nói đến cái chùa Ba Vàng, thì ngày xưa đó là chùa Ba Vàng nổi tiếng vì scandal xá lợi tóc của Đức Phật. Lúc ở đêm về á, là nói xá lợi tóc của Đức Phật, nhưng sau này khi phát hiện được nó là cọng cỏ thôi. Mọi người cứ suy nghĩ đi, nếu mà cái xá lợi của Đức Phật thì nó là bảo vật của một đất nước, đó là Ấn Độ. Nó là bảo vật lắm, chứ không phải là muốn cho người khác mượn hay là bán hay là kinh doanh. Làm gì được. Cái xá lợi của Đức Phật á, thì đó nó còn quý hơn á, là kim cương nữa. Vì kim cương á, vốn dĩ mình tìm ra cái cục này là mình có thể tìm ra cái cục to hơn, nên cái giá trị nó không bao giờ maximum. Nhưng cái xá lợi của Đức Phật á, thì không bao giờ có Đức Phật thứ hai như Đức Phật Thích Ca Mâu Ni. Nên cái chuyện mà xá lợi của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni là nó phải quý hơn kim cương nữa. Thì làm sao người ta sẽ có thể cho mượn hay là mua bán kinh doanh được? Dễ gì? Đâu có phải tự nhiên không mình qua cái mình mượn đem về rồi mình để người dân đến lễ để thu tiền. Nó đâu có đơn giản như vậy được. Cái lúc mà ngày xưa mà đem về á, khi nói là xá lợi tóc của Đức Phật mà mình thấy nó ngoại nó ngọt, nó cong nó múa đó, là bắt đầu mình nghi rồi. Nên cái chuyện đó rất là vô lý. Nhưng sau này á, khi mà phát hiện thì bên chủ trì chùa Ba Vàng á vẫn không lên thừa nhận, là theo cái kiểu là nhận lỗi. Đó là một sự lừa dối mà trụ trì chùa Ba Vàng vẫn không lên tiếng để xin lỗi những người dân hay là những Phật tử trên cả nước. Hình như là cái chuyện lừa dối Phật tử nó là thói quen rồi, nên chủ trì chùa Ba Vàng cảm thấy đó là bình thường, chứ không phải là cảm thấy là có lỗi với dân chúng hay là Phật tử của chùa Ba Vàng. Rồi tới cái vụ quan gia trái chủ mê tín dị đoan, bày ra cái chuyện quan gia trái chủ để thu tiền bất chính từ những người dân mê tín. Những cái sự mà nói dối đối với người dân hay là đối với Phật tử, đó là một dạng thói quen rồi, nên không biết ngượng miệng. Khi nói như vậy, người dân người ta tin thì cứ thu tiền, chứ không quan tâm đến những cái gì của nỗi khổ của người dân, hay là nghĩ đến những cái suy nghĩ của người dân, những cái nỗi khổ của người dân. Rồi khi thầy Thích Minh Tuệ xuất hiện là tu theo 13 hạnh đầu đà, thì bên chùa Ba Vàng cũng làm một cái clip về tư liệu tu 13 hạnh đầu đà. Nhưng nhìn nó mắc cười lắm. Cái kiểu á, mình thấy thầy Minh Tuệ nó quen rồi, nên mình coi lại chùa Ba Vàng người ta
làm phim tài liệu về tu 13 hạnh đầu đà đó, mình cảm thấy nó mắc cười lắm, nó sao á, cái kiểu giống như là đang diễn cho quần chúng xem á, một bộ phim á. Tại vì người dân người ta quen thuộc với cái hình ảnh tu 13 hạnh đầu đà của sư Minh Tuệ rồi, nên người ta nhìn vào cái cảnh mà diễn của thầy trò chùa Ba Vàng á, người ta thấy nó dị ứng, chứ không phải là để những cộng đồng mạng hay là những người dân người ta ngưỡng mộ đâu, nó sao á. Rồi tiếp tới là thầy Thích Chân Quang nói về cái chuyện nhân quả. Thầy nói hát karaoke sau này chết trở thành ma câm. Khi thầy nói như vậy là thầy dựa vô căn cứ nào để thầy nói về vấn đề nhân quả như vậy? Nhân quả là đâu có phải là mình nói từ kiếp này sang kiếp sau đâu. Làm sao biết? Vì bản chất mình chưa chết thì làm sao mình biết cái nhân quả của kiếp sau nó sẽ như thế nào? Tốt nhất á, thầy nên diễn tả cái nhân quả đó nó thực tế hơn. Ví dụ như mình trồng cây chanh thì nó ra trái chanh, mình gieo trồng cái cây lúa thì nó sẽ ra cái cây lúa. Còn ví dụ như mình chửi cái người khác, mình gây chuyện với người khác thì đó là cái nhân. Nếu mà người ta đánh mình á thì đó là kết quả. Mình hãy giải thích nó thực tế hơn, nó rõ ràng hơn. Chứ còn mà diễn tả theo cái kiểu nhân quả mà từ kiếp này sang kiếp sau á, nó làm người dân người ta hoang mang và không biết sống như thế nào cho hợp lý, sống như thế nào cho đúng, thì là người dân người ta mất phương hướng. Khi mà người dân người ta mất phương hướng á, thì người ta sẽ bám trụ một cái gì đó, bám trụ vào một cái niềm tin gì đó để người ta sống. Và đó xuất hiện tới cái chuyện mê tín dị đoan, nó lại càng lớn lên, nó càng mạnh hơn. Nếu mà những người nào theo đạo Phật hay là Phật tử bên đạo Phật thì hiểu bên đạo Phật là có luật nhân quả, sống dựa theo luật nhân quả mà sống. Nên cái chuyện mà sư Minh Tuệ phá hoại đạo Phật á, là không có đúng. Nó phải xuất hiện từ ở trong chùa. Cái niềm tin của Phật tử á, người ta mất dần, chứ đâu có phải tự nhiên các sư tốt đẹp quá thì làm sao mà sư Minh Tuệ xuất hiện mà để người dân người ta quay lưng được. Bản chất là các sư á, sống không đúng chánh pháp, giảng không đúng chánh pháp, nên khi sư Minh Tuệ xuất hiện, người dân người ta thấy tuyệt vời quá, nên bắt đầu người ta có một cái niềm tin tu như sư Minh Tuệ, đó mới là tu. Còn các sư á, sống sung sướng và sân si quá, nên người ta dân người ta mới quay lưng thôi, chứ không phải tự nhiên người ta quay lưng đâu. Khi mà sư Minh Tuệ xuất hiện, các sư lên clip nói xấu, sân si, nói sư Minh Tuệ này, nói sư Minh Tuệ này nọ, thì nó còn cái thể hiện cái sự sân si của các sư nó quá lớn đi. Người ta dân người ta biết chứ sao lại không biết. Cái cá cô cũng biết nữa. Tự nhiên không, sư Minh Tuệ có nói gì các sư đâu mà tự nhiên các sư làm clip nói về sư Minh Tuệ. Bản chất sư Minh Tuệ không có đụng chạm đến các sư. Từ trước giờ coi những clip luôn, Trăng coi rất nhiều clip luôn, sư Minh Tuệ không có đụng chạm đến các sư luôn. Phải chăng á, là sư Minh Tuệ tu khác với các sư đi. Sư Minh Tuệ không có nhận tiền, đi khất thực hàng ngày, giống như đi xin ăn á, để có thức ăn và nuôi dưỡng bản thân để tu hành. Sống ở ngoài nghĩa địa, sư Minh Tuệ không sở hữu bất kỳ cái gì cả. Không lẽ đó là lý do mà các sư lại không thích hay là sợ mất cái quyền lợi gì đó, nên khi sư Minh Tuệ xuất hiện nên các sư làm clip liền để nói xấu, bê xấu hay là biêu xấu sư Minh Tuệ. Và khi mà các sư bê xấu như vậy á, thì làm người dân người ta lại không thích. Chứ bản chất sư Minh Tuệ đâu có lên mạng coi điện thoại gì đâu, nên sư Minh Tuệ không có quan tâm đâu. Chỉ có những người Phật tử người ta quan tâm thôi, và người ta thấy nó không đúng nên người ta càng phản bác, nên người ta ít đến chùa hơn. Bây giờ cũng có một cái số clip các sư nói tốt về sư Minh Tuệ, và một số chùa bắt đầu lên tiếng xin lỗi sư Minh Tuệ và xin lỗi gia đình của sư Minh Tuệ. Và con cũng mong dần dần giáo hội Phật giáo Việt Nam á, hiểu về sư Minh Tuệ nhiều hơn và chấp nhận việc tu hành của sư Minh Tuệ là chánh pháp, là một người tu hành đúng theo lời dạy của Phật Thích Ca Mâu Ni, và nên tôn trọng và ghi nhận cái việc tu hành của sư Minh Tuệ. Và các tôn giáo khác đều thấy sư Minh Tuệ là một bậc chân tu, thì những người bên đạo Phật phải lấy sư Minh Tuệ là niềm tự hào của đạo Phật mình mới đúng. Và khó có thể ai sẽ tu hành giống như sư Minh Tuệ đâu, có thể là không có người thứ hai như sư Minh Tuệ đâu. Con là người Việt Nam, con không theo đạo Phật, nhưng con rất là tự hào người Việt Nam mình có một bậc chân tu hãnh diện. Đất nước Việt Nam có một bậc chân tu tên là thầy Thích Minh Tuệ. Clip của con đến đây là hết rồi. Cô chú anh chị và các bạn á, thấy hay thì nhớ like, đăng ký, ủng hộ kênh con để con có động lực ra video mới hay hơn. Con chúc cô chú anh chị và các bạn một ngày nhiều niềm vui, hạnh phúc và an lạc.
hẹn cô chú anh chị và các bạn ở clip tiếp theo.